Đây là bộ còi cổ vang nhé, không hơi lâu gì có hai loa thì có không nhớ không. Bật nguồn ở đây lên này, bật công tắc này. Ốp xuống hết cỡ, âm thanh bị giảm hết. Đấy là trên điều khiển này, trên điều khiển này nó dây rất đơn giản, hai dây đỏ kẹp vào nhau, hai dây đen kẹp vào nhau, hai dây xanh ra cùng một loa, hai dây xanh này ra cùng một loa. Trước loa đang rất là nặng, loa đây. Đấy. Em sẽ để nguyên dây này cho bác, cái này em sẽ tháo ra, đấy, đóng vào.